Sau khi tuyên bố chơi với thị phi Phương Oanh có động thái bất ngờ hậu ồn ào chuyện tình cảm, động thái mới của Phương Oanh đang khiến dân tình trở nên khó hiểu. Vừa qua, drama chuyện tình cảm Phương Oanh, Sắc Bình đã thu hút sự quan tâm từ dư luận. Hiện tại, câu chuyện này vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống. Mọi nhất cử, nhất động của nữ diễn viên đều được dân tình quan tâm đặc biệt. Mới đây, netizen đã phát hiện ra tài khoản Facebook cá nhân của Phương Oanh đã bay màu. Chưa rõ là cô tự khóa Facebook hay bị kẻ xấu hack nick, nhưng động thái này của nữ diễn viên đang khiến khán giả tò mò. Nhiều ý kiến cho rằng cô tự khóa mạng xã hội để tránh tiếp nhận những bình luận tiêu cực từ dư luận. Tuy nhiên, đó cũng chỉ là suy đoán của netizen, còn thực hư ra sao vẫn chờ Phương Oanh lên tiếng. Trước đó, khi dính lùm xùm ồn ào chuyện tình cảm, Phương Oanh thẳng thừng tuyên bố chơi với thị phi. Cụ thể, nữ diễn viên có phát ngôn, nếu bạn nghĩ vùi dập tôi sẽ khiến tôi gục ngã thì bạn nhầm rồi. Nó càng khiến tôi mạnh mẽ, kiên cường và bản lĩnh hơn thôi. Cánh cửa này đóng lại thì phải xinh đẹp, hiên ngang bước sang cánh cửa khác rộng lớn hơn. Thù mình, hoặc tỏ ra đáng thương mới là thất bại. Nếu im lặng là vàng, nhẫn nhịn là bạc thì tôi chọn kim cương. Mà kim cương thì rất rất cứng. Cứ thích chà đạp, xúc phạm, lăng nhục người khác xong bắt người ta phải im lặng, cúi đầu trong khi người ta và cũng chẳng liên quan gì đến bạn. Anh rất sòng phẳng, ai tốt với mình thì mình tốt lại, thậm chí tốt hơn. Còn ngược lại thì đừng hy vọng anh dịu dàng, cảm chịu. Phương Oanh cho rằng nếu như người khác gặp thị phi sẽ chọn cách im lặng, nhưng cô sẽ cho mình một lối đi riêng, thậm chí sống cùng với thị phi luôn, chưa còn sợ thị phi. Chứ giờ những gì tồi tệ nhất bạn đã ném vào tôi rồi thì sống và chơi với thị phi luôn chứ gì nữa. Chưa thấy người nổi tiếng nào như tôi đúng không? Thì giờ thấy, coi như đây là một lối đi riêng. Ngông cũng được, ngang tàng cũng được, nhưng sống thật, không giả tạo, lọc lừa hại người thì cơ bản vẫn là người tử tế, đàng hoàng.